Cả nhà bị hệ thống thưởng nhân đôi trói buộc cùng nhà bác. Bố tôi mỗi lần nhận lương 10.000. Bác chơi chứng khoán lại kiếm thêm được 20.000. Mẹ tôi mỗi lần đi si và làm mật. Bác cái được trắng gấp đôi. Thậm chí nhà tôi tiết kiệm mới mua được căn hộ lớn. Nhà bác lại dễ dàng mua biệt thự liền kề cùng khu. Cho đến phút cuối kỳ thi đại học, tôi lại uống nước pha thêm chất. Chỉ có thể nhịn đau bụng làm bài. Khi nghĩ là tiêu đời, phát hiện anh họ phòng bên lại bắt đầu tiểu tiện và đại tiện không kiểm soát. Tôi ra khỏi phòng thi. Bố mẹ lập tức đưa đi bệnh viện. Anh họ còn thảm hơn. Cả phòng thi hôi thối. Nhân viên cấp cứu mới đưa đi. Vì quá rầm rộ, một nhóm chuyên gia vây quanh anh họ kiểm tra. Nhưng không tìm ra rốt cuộc là gì, khiến một thí sinh bắn phân như súng máy. Cuối cùng, các chuyên gia thống nhất cho rằng anh họ bị áp lực tâm lý quá lớn, gây ra tiểu tiện và đại tiện không kiểm soát. Hai người khóc. Cháu trai cưng của tôi thật khổ quá. Thành tích của cháu luôn không phải lo. Là học sinh ưu tú của trường. Không ngờ lại có áp lực lớn như vậy. Tôi đi qua phòng cấp cứu, thấy bà khóc thảm thiết. Không biết còn tưởng anh họ mất. Đồ phá của. Đến bệnh viện làm gì? Định xem anh họ mày cười chứ gì? Bố vội kéo bà. Ôi, làm gì vậy? Văn Văn cũng ốm. Vừa từ khoa khác ra. Nó cũng ốm à? Chắc nó mang xui xẻo cho thành tài. Nó cố tình không muốn thành tài vào thành Bắc. Nghe vậy, mẹ tôi không vui. Con tôi ốm sao lại xui xẻo? Thành tài trong phòng thi công khai tiêu chảy, làm bẩn bao nhiêu bài thi, mới là xui xẻo. Tôi nói tất cả là tại bà miệng toàn bậy bạ. Nghiệp bà mới dồn xuống hậu môn cháu cưng. Bừng nở, bị mẹ tôi chửi. Bà trợn mắt, nhưng không dám nói. Thấy vậy mẹ tôi cười. Con cháu khổ là vì ông bà làm ác. Bà cứ nguyền rủa đi. Con cái tôi số mạnh, nhưng cháu cưng của bà không gánh nổi nghiệp. Bà tức đến bốc khói. Lúc này ông không chịu nổi, quát chúng tôi cút. Chúng tôi đành phải đi. Nhưng ai cũng vui vẻ. Vừa rời bệnh viện, điện thoại bác gọi đến. Vì bố đang lái xe. Mẹ nghe máy rồi mở loa. Tô Mẫn, vừa nãy lái xe có chuyện gì không? Không có. Tôi lái xe bình thường. Có chuyện gì được chứ? Nghe nói con gái cô cũng ốm. Có thật không? Bà rất không vui. Nếu không có gì tôi cúp máy đây. Nói xong mẹ cúp máy. Sau đó bà nói với bố. Thợ đào vàng cũng không tìm được thần kinh như này. Vài năm trước anh trai còn quan tâm chúng ta. Giờ cũng giống mẹ cô. Nghĩ con trai xảy ra chuyện đều do Văn Văn gây ra. Anh cũng đâu nói vậy. Thôi, hai đứa thi đại học xảy ra chuyện. Chúng ta đừng nói thêm. Đột nhiên tôi nhận được tin nhắn của bác. Lan Lan, bố cháu lái xe thật không sao? Mê mơn, hơi khó hiểu. Bác ấy quan tâm bố lái xe làm gì? Tới bãi đỗ xe khu chung cư, mẹ mới phát hiện xe bị chảy sơn. Bố đành dùng miếng dán che lại. Tài chính công ty hơi căng. Tạm vậy, không sửa lại tốn tiền. Tối, tình cờ tôi thấy bài đăng của bạn học. Hôm nay thật xui. Trong phòng thi gặp vũ khí sinh học. Ra khỏi thành lại gặp va chạm đuôi. Cầu trời phù hộ. Dưới là ảnh 3 xe va chạm. Một góc ảnh, lại thấy bác đang tức giận. Tôi choáng váng. Trùng hợp vậy. Mẹ gọi tôi ra phòng khách xem tin tức. Đang phát video giám sát anh họ phun xịt. Thấy anh ấy mồ hôi ướt đẫm. Không chịu nổi, cởi quần rồi phun xịt tại chỗ. Bạn cùng lớp bị dính đầy. Bố lo lắng. Sao thành tài lại vậy? Không biết thành tích thi đại học bị ảnh hưởng không? Nhưng mẹ lại chê thành tài bị ảnh hưởng.
Bà nội sẽ mắng Văn Văn trước. Chúng ta vẫn nên quan tâm đến Văn Văn trước. Cả khu phố ai không biết Thành Tài là cháu tôi. Bà bực bà nội. Đừng nói trẻ con. Mẹ không vui. Tỏ sắc thế rồi. Còn trẻ con. Đến y đá còn không giữ được. Biến phòng thi thành nhà trẻ. Giờ lên báo rồi. Anh lau mày đi làm sao đi. Khi bố mẹ cãi nhau, tin nhắn trong điện thoại tôi không ngừng. Thì ra những thí sinh bị ảnh hưởng đều nói không tha cho anh họ. Ngày hôm sau, bố Vân đến bệnh viện thăm anh họ. Trong phòng bà đang đút anh uống canh gà. Cháu ngoan, uống canh đi. Anh họ lại chê thối chết mất. Mau cầm đi, con không uống. Cháu ngoan, chỉ uống một ngụm. Anh họ hất tay bà. Canh đổ hết lên bà. Xem canh có cả lông gà. Uống được không? Bố thấy vậy, vội mắng anh họ. Vậy được sao? Nhưng anh họ không sợ. Chú hai không làm việc đi. Đến chỗ con làm gì? Bố thay đổi giọng điệu. Đây là thái độ của cháu với người lớn. Bố mẹ cháu đâu? Bố mẹ cháu dạy thế à? Tìm đi, bố mẹ con làm ăn lớn. Không rảnh như chú hai. Ngày nào cũng trông con nhà người ta. Bố tức muốn dạy dỗ anh họ, nhưng bị bà ngăn lại. Cháu cưng vừa khỏi. Ông không được bắt nạt nó. Anh họ cũng mỉa mai bố. Chú hai giờ định nịnh bợ cháu cũng vô ích. Không tin nhìn anh họ. Tôi nịnh cậu. Đúng, trên đời không có lòng tốt vô cớ. Bình thường thành tích của cháu đều vào được thành Bắc. Dù thi không tốt môn cuối cũng vào được 985. Còn con chú chỉ vào cao đẳng. Nên chú đến hỏi thăm cháu là muốn nhờ cậy sau này. Tôi tức muốn bùng nổ. Cậu là đồ thần kinh. Xịt phân trong phòng thi chưa đủ, lại xịt trước mặt tôi. Bà nổi giận, câm miệng. Thành Tài bị bệnh ruột. Mày ghen tị. Tại Thành Tài không phải con mày. Cuối cùng bố bị đuổi ra khỏi phòng. Về kể với mẹ. Nhưng mẹ không ngạc nhiên. Có gì đâu. Mẹ ông mười mấy năm, không phải cũng vậy sao? Giờ cháu cưng sắp vào trường tốt. Mẹ không cần ông nữa. Mẹ thở dài. Ông nịnh bợ cháu. Nói vậy, người trẻ không nói được. Nhất định là bố mẹ và anh hay nói. Thành Tài mới ảnh hưởng. Nghe vậy bố càng khó chịu. Anh trước đây còn hỏi thăm tôi. Tưởng là quan tâm. Giờ mới thấy là khoe khoang. Vài tháng trước đồng nghiệp đi mua sắm ở cửa hàng của chị dâu. Chị dâu hỏi lương của đồng nghiệp tôi. Đồng nghiệp không muốn nói. Chị dâu liền mắng là kẻ nghèo. Có ai quan tâm họ hàng như thế không? Bố mẹ vẫn còn tranh cãi. Nhưng tôi bị bài đăng trên diễn đàn thu hút. Đó là bài của một em gái. Tiêu đề là đừng thần thánh hóa học sinh. Nhất là những người như thế. Hóa ra em gái đó đã mua tài liệu học của anh họ lớp 12. Cuối cùng phát hiện ghi chép toàn là tưởng tượng về các cô gái. Nội dung rất nóng bỏng. Em gái tức giận muốn bùng nổ. Tìm anh họ đòi tiền lại. Anh họ không trả. Còn trách em ấy. Dù tôi thi không tốt môn cuối, điểm đại học của tôi cũng trên 700. Trừ điểm tôi đánh vào mặt em đi. Tiện nhân. Em gái tức giận. Tôi muốn xem tên biến thái như anh sẽ được bao nhiêu điểm. Tôi cảm thấy không đúng. Vậy nên tìm kết quả thi thử của tôi và anh họ. Tôi được 360 điểm. Anh họ được 720, tôi 356. Anh họ 712, tôi 345.
Anh họ 690. Tôi choáng váng. Anh họ luôn gấp đôi điểm của tôi. Thật trùng hợp. Sau đó cả đêm không ngủ, tìm cả điểm cấp 2 và cấp 1. Quả nhiên mỗi lần thi, điểm anh họ đều gấp đôi tôi. Ngày hôm sau, tôi nhận được tin quan trọng hơn. Bà gọi cho bố tôi. Không hay rồi. Thanh Tài chơi game một ngày một đêm ngất xỉu. Bố cũng cuống lên. Mẹ sao để nó chơi cả ngày đêm? Bà hơi tủi thân. Nó đâu chịu nghe tôi. Với cả anh trai và chị dâu từ hôm qua bắt đầu cãi nhau. Không ai quản Thành Tài. Đến đây tôi lóe lên ý tưởng. Tôi đau dạ dày thì anh họ tiêu chảy không dứt. Xe bố bị trầy. Bác thì bị va chạm đuôi. Tối thức đêm. Anh họ cũng không ngủ một ngày đêm. Nhà bác dường như luôn nhân đôi cái gì nhà tôi. Để kiểm tra lý thuyết này, tôi quyết định làm thử nghiệm.